Xin chào các bạn đã quay trở lại với Nhật ký Forex. Thì cuối tuần đã đến thì chúng ta lại gặp nhau trong cái video nhận định thị trường giao dịch tuần tới về thị trường Bitcoin, Forex, vàng và dầu. Thì trong cái tuần vừa rồi thì là mình và các bạn đã canh buy Bitcoin, và tuần này thì Bitcoin vẫn tiếp tục đóng cửa là một cây nến xanh rất là đẹp, 3 cây nến tuần xanh rất là đẹp. Thị trường Bitcoin đang tăng trưởng trở lại rất là mạnh mẽ. Thì trong cái video của tuần trước, cái plan của tuần trước thì mình và các bạn đã đưa ra cái kế hoạch là khi thị trường tạo cái cấu trúc tăng theo cái tham frame H4, cái key level quan trọng của tham frame H4 là vùng 36.800 này và đã vượt qua được cái đỉnh 40.600, thì chúng ta sẽ tiếp tục canh buy BTC tại ba cái nơi. Một là cái đỉnh cũ chính là cái vùng 40.500 này, nhưng mà giá vừa phá qua đỉnh đã hồi lại, thì cái xác suất cao bằng cái kinh nghiệm cá nhân của mình thì ít khi giá hồi lại đỉnh cũ, mà thường là giá sẽ hồi về hai cái nơi sâu hơn. Một là cái key level quan trọng, là cái nơi bắt đầu của cái xu hướng tăng H4 đó, và hai chính là cái vùng giá Fibonacci mà tuần trước mình với các bạn đã vẽ ra, và nó trùng với cả một cái key level. Đây chính là cái vùng giá cái vùng giá 38.600 này, và mình cũng đã vẽ ra nó trùng với cả một cái vùng key level. Thì mình cũng khuyên các bạn là canh buy tại hai cái điểm, một là cái vùng giá key level quan trọng, và hai là cái vùng giá key level nó hợp lưu với cái Fibonacci, cái vùng 0.5 đến 0.618. Thì chắc hẳn là tuần vừa rồi là cũng khá nhiều bạn đã vào được cái lệnh buy khi giá phản ứng mạnh tại cái vùng giá này bằng các cây nến, là khi giá giảm về thì có rất nhiều cây nến rút chân thể hiện có một cái lực mua tại cái vùng giá Fibonacci và trùng với một cái key level ở cái tham frame H4, và có những cái nến xanh bật mạnh lên thể hiện cái lực mua đã thắng thế cái phe bán trong cái trường hợp này. Và mình có nói là các bạn giữ cái TP của cái lệnh buy, nếu các bạn buy được các bạn giữ cái lệnh TP đấy đến giá tầm khoảng 46.500, là cái vùng giá tiếp cận với cái vùng đáy cũ của cái tham frame ngày, tiếp cận với vùng đáy cũ của tham frame ngày ở cái đồ thị của BTC. Thì chúng ta cái TP tại đây là một cái TP hợp lý và an toàn. Nếu BTC vẫn tiếp tục tăng thì chúng ta tiếp tục canh buy lại BTC ở những cái tham frame H4, H1. Còn đâu các bạn nào mà giữ BTC dài theo tham frame D thì BTC vẫn đang xu hướng tăng và cũng đã vượt đỉnh cũ, thì là các bạn hoàn toàn có thể giữ BTC dài hơn. Thế nhưng mà cá nhân mình khuyên là chúng ta là những trader giao dịch ở khung thời gian H4, chúng ta có thể là TP với cái mức giá khoảng 46.500 là mình nghĩ là một cái TP mà có thể là chúng ta sẽ dễ đạt nhất trong cái thời gian tới, trong cái tuần tới này. Còn đâu là các bạn nào đầu tư hold coin giữ dài hạn thì các bạn có thể giữ BTC xa hơn, bởi vì xu hướng của BTC hiện tại ở khung H4 đã chuyển thành một xu hướng tăng, và vùng giá đang tiến về các cái vùng giá key level của khung ngày, và cái tham frame tuần của BTC vẫn là tham frame tăng, nên các bạn hoàn toàn có thể giữ. Nếu giá mà tiến về các cái vùng bán của cái tham frame ngày mà giá phe bán không thắng thế mà phe buy tiếp tục thắng vượt qua được, thì cái đồ thị BTC sẽ uptrend dài hạn hơn. Thế nhưng mà trước mắt chúng ta nhìn ở cái bức tranh gần chúng ta nhất, và chúng ta có thể thấy là cái xu hướng giảm của tham frame D vẫn đang là một xu hướng giảm, nhưng hiện tại theo tham frame H4 BTC đang là một xu hướng tăng rất đẹp, và chúng ta sẽ thực hiện buy lên theo cái tham frame H4, và chúng ta sẽ TP đến các cái vùng giá mà có khả năng xảy ra đảo chiều ở tham frame ngày, chính là cái vùng đáy cũ này. Đáy đầu tiên thì chúng ta là sẽ TP ở cái vùng 46.500 này, là mình nghĩ là một cái TP tốt. Thì đấy là với những bạn đã mua được BTC theo cái kế hoạch tuần trước của mình. Còn trong trường hợp những cái bạn chưa mua được BTC trong cái kế hoạch của tuần trước thì mình sẽ tiếp tục kẻ cái cấu trúc thị trường hiện tại của BTC để chúng ta sẽ tiếp tục canh buy dành cho những bạn mà chưa có lệnh buy của tuần trước. Đây là cái đỉnh cũ thì nó đã vượt qua, và hiện tại thì cái key level quan trọng đã dịch chuyển
Mình bỏ cái này đi nhé. Hiện tại thì cái key level quan trọng đã di chuyển đến đây theo tham phím H4. Giá vượt đỉnh cũ thì chúng ta có cái key level quan trọng đã di chuyển đến đây, và cấu trúc thị trường đã đi tiếp tục như này. Cấu trúc H4 vẫn là một cấu trúc tăng. Key level quan trọng có sự dịch chuyển so với tuần trước, nó là từ vùng 36.800 lên vùng 37.250. Thì đây là cái vùng key level quan trọng, là cái nơi bắt đầu xu hướng tăng của cái H4 hiện tại, là cái đáy dẫn đến cái đỉnh cao nhất của cái tham phím H4 BTC. Thì bây giờ chúng ta sẽ canh buy BTC ở đâu? Vẫn tiếp tục như cái kế hoạch của mình là chúng ta sẽ canh buy BTC tại cái vùng đỉnh cũ, chính là cái vùng 42.500 này. Hai là cái vùng canh buy rất là tốt của BTC theo H4, chính là cái key level quan trọng là vùng 37.800. Đấy. Nhưng mà hiện tại thì BTC có thêm một cái key level nữa ở đây. Đây là cái key level của BTC, một cái key level, một cái vùng đỉnh. Nó không phải là key level quan trọng nhưng nó là một cái vùng đỉnh. Thì hiện tại mình đo thử cái Fibonacci từ cái vùng đáy này lên cái vùng đỉnh này. Hiện tại thì chúng ta chưa biết là BTC có dừng lại ở đây và giá quay lại không. Nếu mà BTC có mức giá đỉnh mới ở đây và bắt đầu có một cái hướng hồi của giá mà hồi về, thì chúng ta cũng hoàn toàn có thể canh buy tại cái key level này. Nó trùng với cả cái Fibo từ 0.5 đến 0.618 của cái tham phím H4, hoặc là cái vùng giá key level quan trọng này. Thì khi giá về đến các cái vùng mà có thể xảy ra đảo chiều, chúng ta canh buy, chúng ta đợi giá về đến các cái vùng mà có xảy ra đảo chiều, thì lúc đó chúng ta sẽ đọc lên, chúng ta sẽ xem cái tín hiệu correction tại cái vùng giá mà chúng ta đã xác nhận từ trước là có thể xảy ra cái đảo chiều, để chúng ta có thể là đọc giá và đưa ra cái quyết định vào lệnh mua hay không khi cái lực giá tại cái khu vực mà chúng ta đã canh đó nó có cái đảo chiều. Thì đấy là cái phương pháp mà giao dịch theo cái cấu trúc thị trường và correction của mình, thì các bạn có thể tham khảo. Ngoài ra các bạn có thể sử dụng thêm những indicator để tham khảo thêm cái sự hợp lưu. Đấy, nhưng cá nhân mình thì mình giao dịch bằng cấu trúc thị trường nhiều, thì mình không cần đến indicator nữa. Mình nhìn cấu trúc thị trường mà mình giao dịch, và mình đọc lên tại các cái khu vực mà giá có thể xảy ra đảo chiều ở trong một cái xu hướng tăng, thì mình luôn canh buy và mình sẽ chờ giá hồi về những cái nơi mà có khả năng xảy ra đảo chiều, thì mình sẽ đọc lên và xác nhận khi có lực mua, mình sẽ vào lực mua theo cái định mua của thị trường. Thì đây là mình đang đo Fibonacci là với cái mức giá là tạm thời coi cái đỉnh của H4 là 44.500 mà giá hồi về. Còn nếu giá không dừng ở đây mà giá tiếp tục đi lên, sau đó mới hồi về, thì các bạn có thể là kẻ lại Fibonacci theo cái đỉnh mới của BTC lập trong tuần. Và lúc đấy thì cái vùng giá mà nó đi xa cái đỉnh cũ này rồi, thì cái đỉnh cũ này cũng là một cái vùng giá mà khi giá hồi về cũng là một cái vùng giá mà giá có thể bật ngược trở lên, tiếp tục cái xu hướng tăng. Và nếu các bạn mua được trong tuần tới thì chúng ta vẫn cứ tiếp tục là trước mắt chúng ta sẽ target đến cái vùng giá 46.700 này trước, là cái vùng giá mà có thể xảy ra cái xác suất đảo chiều, cái lực bán của khung ngày. Đấy, chúng ta đi trên tham phím tăng của H4, nhưng mà chúng ta cũng nhìn thêm cái xu hướng giảm của cái tham phím D1 là cái xu hướng ngày, để chúng ta có một cái TP hợp lý và an toàn, thì chúng ta cũng không nên target kỳ vọng quá cao, thì dẫn đến là những cái lệnh của chúng ta sẽ khó TP hơn. Còn các bạn nào mà hold Bitcoin dài hạn thì các bạn có thể hoàn toàn cầm dài, vì cái xu hướng Bitcoin theo tham phím H4 vẫn đang tăng rất là đẹp. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với con vàng. Thì trong cái tuần trước mình cũng xin chúc mừng các bạn là nếu các bạn nào có theo cái kế hoạch của mình của tuần trước, thì các bạn cũng đã có một cái lịch sell vàng rất là đẹp, từ cái vùng giá 1830 đến TP. Mình cũng chỉ TP được đến vùng giá 1795 thôi, chứ mình cũng không ăn được hai cái cây nến dài này. Cái thị trường là phá qua rất là mạnh, và cái tối hôm đó là tối thứ 6 thì mình cũng không vào lệnh, và cái phong cách vào lệnh giao dịch của mình là vào lệnh theo retest. Cái là giá phá qua và hồi lại thì mình mới vào lệnh, chứ mình
gần như là mình không vào lệnh theo phá vỡ, vào lệnh theo cái việc phá vỡ, mà mình sẽ đều là vào lệnh theo retest. Đấy thì ở cái cấu trúc tuần trước thì như mình đã nói các bạn là giá hiện tại là đang đi trong cái vùng là giữa cái vùng Fibo của cái tham frame H4, là cái xu hướng giảm của tham frame H4 đang chi phối thị trường. Thì giá đã hồi về cái vùng Fibo từ 0.5 đến 0.618, và trong cái tuần trước nữa thì chúng ta đã có một cái lệnh canh buy từ cái vùng key level của H1, chúng ta buy lên đến cái đỉnh cũ của H1, và nó cũng là cái trùng với Fibo của vàng trong cái tham frame H4. Thì mình cũng, các bạn cũng đã TP đến đó là an toàn. Thì mình thấy là sau khi cái con vàng này tiếp tục đi xuống thì chúng ta sẽ xem cái cấu trúc thị trường, và chúng ta vẫn cứ thiên về cái việc canh sell theo cái tham frame lớn của H4, nhưng chúng ta vẫn phải chú ý rằng là cái tham frame H1 nó đang làm xu hướng tăng và cái key level nó vẫn chưa bị phá, cho nên chúng ta cũng chỉ TP đến cái vùng giá có thể xảy ra đảo chiều theo tham frame H1 thôi. Đấy, thì như lần trước thì chúng ta đã canh sell bởi vì mình đã xác nhận được cái cấu trúc của thị trường tại tham frame M15. Bởi vì xu hướng của H1 tuần trước nữa là nó đi lên bằng một cái hướng và nó không hình thành cái xu hướng rõ ràng, cho nên là mình đã phải xuống cả tham frame M15 để mình xem cái cấu trúc thị trường. Thì tại cái cấu trúc M15 của cái tuần trước thì mình xác nhận là cái vùng giá cấu trúc tăng của cái tham frame M15 nó đã bị giảm khi cái đáy này bị phá qua. Đây, tuần trước là cái đáy này bị phá qua, thì mình xác nhận là cái vùng đáy của xu hướng tăng M15 đã bị phá và xu hướng của M15 đã giảm, và mình đã vẽ trước cho các bạn là cái cấu trúc của cái tham frame M15 là thị trường di chuyển như này, và chúng ta canh sell một trong hai nơi, một là cái vùng đáy cũ chính là cái vùng giá 1826, và hai là cái vùng giá key level quan trọng là cái vùng giá 1830. Thì khi giá hồi về đến những cái nơi mà chúng ta canh thì chúng ta sẽ đọc cái cấu trúc của nến. Thì khi giá tối ngày hôm đấy là hôm thứ 6, đúng không? Hôm thứ 6, hôm thứ 5, tối hôm thứ 5 thị trường là đi sideways một đoạn dài ở bên dưới, và tối thứ 5 thị trường đã có những cây nến phi mạnh lên cái vùng giá mà chúng ta đang canh. Thì ở tại cái vùng giá đấy thì nếu các bạn là đọc nến thì các bạn thấy rằng là khi giá về đến cái đáy cũ thì nó không có cái dấu hiệu có cái lực bán là bằng một rút chân bằng một cái dấu nến, nhưng mà tiếp tục cái lực mua vẫn rất là lớn và đi tiếp lên, và chúng ta không thấy dấu hiệu bán tại cái đáy cũ thì chúng ta tiếp tục canh sell tại cái đỉnh, cái key level quan trọng của cái xu hướng giảm. Và tại đây chúng ta thấy là giá đã bị giữ chân lại bằng một cái nến beginning top, sau đó là một cái nến nhấn chìm giảm, và ba cái nến này nó đã tạo thành một cái bộ nến sao hôm. Đấy, báo hiệu là cái giá này ở một cái vùng giá chúng ta hoàn toàn có thể vào một lệnh sell, một cái vùng giá rất là tốt. Cái mô hình nến này nó xuất hiện đúng ở cái key level giảm của cái tham frame M15, nơi chúng ta canh sell, và chúng ta giữ cái TP của chúng ta đến cái vùng giá 1795, 1796 này. Theo kế hoạch của mình thì mình xin chúc mừng các bạn đã có được một cái lệnh TP trong tuần trước, và hiện tại thì giá vàng đã phá qua. Đây là một cái dấu hiệu rất tốt cho cái kế hoạch giao dịch của chúng ta trong cái tuần tới. Đó là giá vàng đã phá qua cái key level của H1, cái xu hướng tăng của H1 chính là cái đường giá hồi của H4, nhưng trong H1 là một xu hướng tăng và giá bây giờ đã phá qua. Thì chúng ta sẽ bỏ cái xu hướng tăng của H1 đi nhé, chúng ta sẽ không quan tâm đến nó nữa. Bây giờ chúng ta chỉ quan tâm đến cái giá, cái cấu trúc giảm của thị trường thôi. Ok, bây giờ mình cũng sẽ bỏ cái này đi để chúng ta sẽ vẽ lại. Thì hiện tại là giá đã phá qua cái key level 19,5. Vậy chúng ta xác nhận là thị trường đã chuyển cấu trúc tăng của H1 thành cấu trúc giảm hợp lưu với tham frame H4, và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục canh sell. Đấy. Thì bây giờ chúng ta canh sell ở đâu? Thì theo cái kinh nghiệm cá nhân của mình thì sau khi giá phá qua một cái vùng sideways rất là rộng như thế này thì thường là giá sẽ hồi lại, và sẽ hồi lại ở cái vùng giá mà kháng cự rất là lâu giá mới phá được, và cũng là chính là cái key level của cái tham frame H1, và sau đó là giá có thể đảo chiều đi xuống tiếp. Đấy, hoặc là cái vùng giá đỉnh cũ này chính là cái key level quan trọng của cái xu hướng giảm H1 mới.
Đấy, thì chúng ta sẽ canh một trong hai nơi này và chúng ta sẽ đọc lên khi giá quay về đó, và chúng ta TP thì chúng ta TP đến đâu. Thì trong ngắn hạn nếu mà con vàng mà nó dừng lại ở cái mức giá này và nó sẽ hồi lại luôn, thì mình nghĩ là các bạn hoàn toàn có thể TP đến cái mức giá này là một cái vùng giá an toàn trước mắt, vì đây cũng là một cái vùng mua mạnh trước đó của cái tham phim ngày. Đấy, dẫn đến thị trường phục hồi, thì đây cũng là một cái vùng giá mua mạnh. Thì trước mắt là chúng ta sẽ TP đến cái vùng giá này trước, còn khi phá qua thì cái mục tiêu giá tiếp tục sẽ xuống dưới này. Thì các bạn nào nó mà chơi dài hạn thì các bạn sẽ có thể là giữ lệnh dài hơn. Đấy, nhưng mà các bạn nào mà chơi ngắn hạn và trung hạn theo tham phim H4 của mình thì là các bạn hoàn toàn có thể TP một cái lệnh đến cái vùng giá 1753, 1754 này. Nếu mà giá như thế này mà xong tuần tới là giá vàng hồi lại luôn đến cái vùng giá 1790 mà xuất hiện cái dấu hiệu của Price cho cái việc chúng ta ủng hộ việc bán theo cái tham phim H4 và H1 vừa đảo chiều, thì chúng ta sẽ bán và chúng ta sẽ TP đến cái vùng giá 1750 này. Mình nghĩ là một cái TP hợp lý với con vàng trong tuần tới. Thì các bạn hãy theo dõi, và khi cơ hội xuất hiện thì con dầu trong tuần trước thì mình với các bạn là vẫn đang theo cái kế hoạch là tham phim H4 là vẫn đang là xu hướng giảm và chúng ta vẫn tiếp tục canh sell. Đấy thì tuần trước thì chúng ta đã xác nhận cái vùng canh sell là hy vọng là giá nó sẽ hồi lên được cái vùng 74.2 này và nó xuất hiện đảo chiều tại cái kim đồng quan trọng. Đấy, nhưng mà giá nó đã không lên được đến cái vùng 74.2 này mà nó chỉ đến được cái vùng đỉnh cũ của cái xu hướng tăng lần trước là tại đây. Các bạn nhìn là nó đã phản ứng rồi. Thì vậy là cái này cũng sẽ là một cái chú ý. Đây cũng sẽ là một cái vùng bán mà chúng ta sẽ phải cân nhắc. Nhiều lúc là giá nó sẽ không hồi về kỳ độ quan trọng nếu mà bên cái kỳ độ gọi là cái đỉnh cũ của cái xu hướng tăng nó mới đảo chiều, thì đã hoàn toàn là có thể hồi đến vùng đỉnh này và có thể là xuất hiện suy gặp đảo chiều. Thì đây cũng là một cái kinh nghiệm để chúng ta sẽ chú ý trong tương lai. Thì giá đã phản ứng là khi giá quay trở lại cái vùng kỳ độ quan trọng của xu hướng tăng H1 đấy, thì những cái mô hình đến ở đây nó không đủ mạnh để chống lại được cái lực bán của thị trường. Đấy, có nến xanh nhưng mà cái lực bán của một cái nến đỏ rất là lớn, đến 3 cái nến xanh mà chúng ta vẫn không vượt qua được một cái nến đỏ, thì vậy là cái lực bán ở trong cái trường hợp này nó mạnh hơn rất nhiều so với cái lực mua, và thị trường cũng đã diễn ra đúng cái cách mà nó di chuyển, là giá đã phá qua được kỳ vừa giảm của H1 và chuyển xu hướng của H1 thành cái cấu trúc giảm đi cùng chiều với xu hướng tăng của H4, và cái dấu tăng của H1 thì mình sẽ xóa đi nhé để cho nó dễ nhìn, và mình vẽ cái cấu trúc giảm của H1 trong cái hiện tại. Thì H1 nó giảm thì hiện tại cấu trúc của H1 nó như này. Thì trong tuần vừa rồi là mình cũng ăn được một lệnh sell, nhưng cũng chỉ sell một lệnh nó ngắn thôi chứ cũng không ăn được dài. Thì khi xu hướng giảm của H1 con dầu nó như này, thì trong tuần vừa rồi là mình đã canh sell được một lệnh là tại giá hồi về tại cái đáy cũ, cái vùng 70.3 này, và mình đã sell xuống và mình cũng chỉ TP ngắn đến cái đáy của H1 này thôi, là của cái vùng 68.8 này. Và tiếp tục là chúng ta vẫn đang tiếp tục là canh sell dầu theo cái xu hướng của H4 giảm, H1 giảm, và cái cấu trúc của H1 là đây là cái key level quan trọng. Thì giá cũng đang có cái xu hướng hồi về cái vùng giá key level quan trọng này của con dầu. Thì hoàn toàn là trong tuần tới chúng ta sẽ chờ giá về cái vùng giá 70.3 này, và có những cái tín hiệu xuất hiện cái lực bán thì chúng ta sẽ theo thị trường bán xuống, và chúng ta cũng sẽ TP đến cái vùng giá key level của H4 mà lần trước giá đã tạo ra là cái vùng giá này. Cái vùng giá này nó khá rộng, nhưng mà chúng ta sẽ TP trước khi cái vùng giá này có thể xảy ra cái việc đảo chiều, vì tất cả các cái key level trên thị trường đều có khả năng xác suất xảy ra đảo chiều. Thì xác suất ở các key level quan trọng trong cái cấu trúc tại cái time frame đó thì là có xác suất cao hơn, nhưng mà tất cả các cái key level mà thị trường tạo ra thì đều có xác suất khả năng đảo chiều. Cho nên khi chúng ta bán dầu theo cái xu hướng của H4 và H1 thì chúng ta cũng sẽ canh bán tại key level quan trọng, và chúng ta sẽ TP tại cái vùng key level lần trước đã xảy ra cái phản ứng đảo chiều. Thì đến đây nếu mà giá tiếp tục phá qua thì chúng ta sẽ tiếp tục canh sell theo cái cấu trúc của H4 và H1 hình thành mới. Còn nếu giá không phá qua được mà giá quay ngược lên
thì chúng ta sẽ quan sát trong cái vùng giá tranh chấp giữa cái xu hướng giảm của H1 và cái xu hướng của cái khung thời gian mà nó phản ứng này. Thì nếu giá mà phá qua được cái xu hướng giảm H1 thì lúc thị trường thay đổi thì chúng ta sẽ tiếp tục canh buy. Nhưng nếu giá vẫn không phá qua được thì chúng ta vẫn cứ tiếp tục canh sell theo cái xu hướng của H4 H1. Và hiện tại thì cái xu hướng sell, cái xu hướng giảm của thị trường đang chi phối, thì chúng ta là canh sell sẽ hợp lý hơn, và chúng ta sẽ TP đến cái vùng giá 66.5 này. Nếu mà trường hợp mà giá hồi về vùng giá 70.3 này và có tín hiệu cho sell xuống thì chúng ta sẽ sell và chúng ta TP hợp lý ở vùng 66.5 này là một cái TP an toàn và các bạn sẽ dễ TP được hơn. Thế thì trong tuần tới thì các bạn tiếp tục là canh sell dầu tại cái cấu trúc của H1 và theo cái time frame H4 và H1 cùng đang giảm. Thì chúc các bạn có một tuần giao dịch vui vẻ và bình an. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và lắng nghe hết video. Các bạn hãy đăng ký và nhấn nút theo dõi để nhận được video nhanh nhất từ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.